mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi. Nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi. Nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh.
So beautiful and wide.
a daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live and love you, we'll have it all for you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll share. Trời lắng nghe từng nhịp tim anh,
chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yêu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Nắng mưa ta có sợ gì đâu, phải không anh? Ông hội bên về
cùng anh em tên Linh họ Hàng đi ra một cái đó có bà không đủ để nó biết mọi người ra thế rồi trong bán hòn hôm nay tôi cũng đã rất là biết nhiều có ông là ông ngoại của cháu thứ hai là cũng từ tình bạn đến tình yêu. Thế hôm nay được sự thống nhất của hai gia đình, ông bà Bản và ông bà Hưng của chúng tôi, họ nhà trai có con bé đang hỏi đến để thắp hương gia đình của tiên thầy hoàng hàng lái của tôi. Thế sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu ông Tơ là ông chú của chúng tôi nên thắp hương các cụ. Xin mời ông Tơ. Bao ngày
chúng nhìn cùng nhau đi qua ngàn mưa giông, bình yên trong ngôi nhà yêu nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh. Vì chỉ có anh có nghĩa là xin người luôn. Cho đây là người luôn. Sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Báo cáo với các cô gia đình chúng tôi để xin phép cầu hôn cho hai cháu. Kính mời các cô quý ông các nhà. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau. Sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Chỉ cần có nhau.
rằng anh yêu em nhiều không? Anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả nhau. Chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Khi gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười khẽ ngại ngùng. Anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt đen về một mình đơn vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau.
em xấu đi thì anh có còn yêu em như lúc đầu. Khi em cười anh nói em thật ngốc nghếch. Anh yêu em đến khi nhắm mắt xuôi tay. Thôi thì em xấu cho riêng anh ngôi nhà trong trái tìm mẹ. Lúc dần hờn trách móc lo sợ mất nhau, xin hãy tựa vào vai nhau. Giữa chia những buồn vui, lòng em luôn luôn nguyện ước, chưa dù năm tháng phai nhạt tình đã vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khó, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh giữa chia những buồn vui. Sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Xin được hân hoan và nồng nhiệt chào đón toàn thể các quý vị quan khách có mặt tại buổi lễ thành hôn ngày hôm nay của chú rể Khánh Duy, cô dâu Thu Vân của chúng ta. Thưa quý vị và các bạn thân mến, sau một chặng đường đón dâu hết sức vui vẻ thì giờ phút này đây, chú rể, cô dâu của chúng ta là hai nhân vật quan trọng nhất không thể thiếu được trong lễ thành hôn ngày hôm nay, đã có mặt tại gia đình nơi khán phòng tân hôn được trang hoàng lộng lẫy. Và đề nghị tất cả mọi người, chúng ta hãy dành những tràng pháo vỗ tay thật lớn chào đón chú rể, cô dâu, xin mời. Thành đạt chúng tôi cùng chú rể và cô dâu xin được gửi tới tất cả các quý vị, các ông, các bà, cô bác, anh chị cũng như tất cả mọi người có mặt tại đây lời kính chúc sức khỏe và lời chào nồng nhiệt nhất. Kính thưa toàn thể các quý vị và các bạn thân mến, tạo hóa đã ban tặng cho con người chúng ta một thứ tình cảm vô cùng cao quý, đó chính là tình yêu. Và hôn nhân là cái đích đến mà mọi đôi lứa yêu nhau đều mong muốn đạt được. Trải qua biết bao nhiêu năm đợi tháng chờ, niềm vui hạnh phúc bây giờ là đây. Hôm nay, như trong sông đã đổ về với biển Đông, như trong dòng nước ngọt đã về chung một dòng. Hôm nay cô bác, chú dì, anh em bè bạn đã có mặt tại đây để cùng chung vui và chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho chú rể và cô dâu của chúng ta. Giờ phút này đây, trung tâm tổ chức sự kiện thành đạt chúng tôi xin được thay lời cho các bác đại diện hai phía gia đình thông gia. Cùng chú rể, cô dâu xin được chính thức long trọng tuyên bố lễ thành hôn cho chú rể Khánh Duy, cô dâu Thu Vân. Cô dâu Thu Vân, chú rể Khánh Duy xin bắt đầu! Bắt đầu. Hãy dành những tràng vỗ tay lớn hơn nữa, lớn hơn nữa để chúc cho chú rể bắt đầu! Một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị rất nhiều. Và thưa quý vị và các bạn thân mến, đối với những người làm cha làm mẹ khi nuôi con mình khôn lớn thì ai cũng mong muốn cho con mình có một cuộc sống thật hạnh phúc. Và ngày hôm nay được dựng vợ gả chồng cho những người con thân yêu của mình, đó cũng chính là một niềm vui, niềm tự hào rất lớn đối với các bậc sinh thành, các bác đại diện hai bên gia đình. Và ngay sau đây ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời các ông trưởng đoàn đại diện cho nhà trai và nhà gái sẽ cùng nhau trở về sân khấu với những lời phát biểu trao dâu và nhận dâu. Xin được trân trọng kính mời. Và ban tổ chức xin được mời ông trưởng đoàn nhà trai sẽ đứng cạnh chú rể và vị trưởng đoàn nhà gái sẽ đứng bên cạnh cô dâu. Xin được trân trọng kính mời. Mọi người hãy dành tặng cho hai vị trưởng đoàn, hai bên gia đình một tràng vỗ tay thật lớn với sự hiện diện trên sân khấu của chúng tôi. Còn bây giờ đây, đứng bên cạnh cô dâu Thu Vân, đó chính là vị trưởng đoàn đại diện cho họ nhà gái chúng tôi. Và ngay sau đây ban tổ chức xin được trân trọng kính mời ông sẽ có những lời phát biểu trao dâu. Xin trân trọng kính mời. Thưa ông các bà, kính thưa hôn trường, lời đầu tiên
Thay mặt hội nhà gái, tôi xin kính chào hội nhà trai cùng hôn trường và kính chúc sức khỏe các cụ công các bà nội ngoại bên bề có sức khỏe dồi dào, hạnh phúc và thành công. Chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Kính thưa các cụ công các bà, trải qua quá trình hai cháu Duy Khánh và Thu Vân được phép của hai gia đình từ tình bạn đến tình yêu đến hôn nhân, tới hôm nay được sự thống nhất nhất trí của hai gia đình ông bà Bản và ông bà Doãn và cùng hai gia đình nội ngoại, hai gia đình họ trai họ gái tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Thì chúng tôi đại diện cho gia đình họ gái hôm nay dẫn cháu về đây, thành phần cùng có ông họ của cháu và chúng tôi là bác của cháu và các cô, các bác, các chú, các anh chị em của cháu hãy dẫn cháu về đây. Trước là làm dâu, làm con ông bà Doãn để bà làm cháu, các cô công các bà ca phong về phong tục tập quán, về nề nếp gia đình, về lời ăn tiếng nói cũng còn nhiều mà hạn chế, cũng mong các cô công các bà còn nhà giai tiếp tục bảo ban cháu. Một lần nữa chúng tôi thay mặt cho họ cho nhà gái xin chân thành cảm ơn mọi nhà trai có sự đón tiếp nhiệt tình và lần nữa cũng chúc hai cháu trong năm được hạnh phúc và chúc hai gia đình thông gia chúng ta luôn luôn là đoàn kết, tình cảm mãi mãi bền chặt và xanh tươi. Mình xin trân trọng cảm ơn. Xin được trân trọng cảm ơn. Trước hết xin thay mặt họ nhà trai tôi xin rất cảm ơn gia đình nhà gái, các cụ, các ông, các bà đã đưa cháu Vân về làm sâu, làm con, làm cháu trong gia đình họ trai chúng tôi. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, bạn bè thân thiết của hai gia đình họ trai và họ gái. Sau thời gian hai Duy và Vân quen biết nhau, nguyện vọng của Thu Vân và Huy là muốn được về chung sống một gia đình, đấy, được làm vợ, làm chồng của nhau. Thể theo nguyện vọng của hai cô dâu và chú rể, thì hai gia đình chúng tôi thống nhất là hôm nay ngày lành tháng tốt tổ chức lễ thành hôn cho cô dâu và chú rể. Hôm nay là một ngày tuyệt vời, đánh dấu sự khởi đầu cuộc sống hôn nhân của cô dâu và chú rể. Gia đình chúng tôi rất hạnh phúc được đón Thu Vân về làm sâu, làm con của gia đình nhà trai và gia đình ông Bản Hương, bà Hương, Bản và bà Hương và họ nhà gái cũng chính thức nhận Khánh Duy về làm rể và làm con làm cháu của gia đình nhà gái. Thay mặt cô dâu chú rể, gia đình chúng tôi xin cảm ơn chân thành đến các cụ, các ông, các bà và bạn bè thân thiết của hai gia đình đã đến dự lễ thành hôn của hai cháu và đã có những lời chúc tốt đẹp cho cô dâu và chú rể. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Vâng ạ, xin cảm ơn hai ông trưởng đoàn và xin được mời hai ông trưởng đoàn sẽ dành cho nhau một cái bắt tay để chúng ta chính thức kết nối tình thông gia từ đây. Một tràng vỗ tay thật lớn của mọi người dành tặng cho hai bên gia đình thông gia chúng ta. Xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Một lần nữa xin được thay lời cho chú rể và cô dâu xin được trân trọng cảm ơn hai vị trưởng đoàn của chúng ta, hai vị quan trọng nhất đại diện cho hai bên gia đình đã kết nối tình yêu thương hạnh phúc cho chú rể Khánh Duy và cô dâu Thu Vân. Thưa quý vị và các bạn thân mến, cùng với những lời phát biểu vàng ngọc vừa rồi của hai vị trưởng đoàn đã công nhận chú rể Khánh Duy và cô dâu Thu Vân, họ đã chính thức trở thành vợ thành chồng, chính thức trở thành dâu hiền và rể thảo của hai bên gia đình thông gia của chúng ta. Còn bây giờ đây, xin được mời tất cả mọi người, chúng ta sẽ cùng gửi ánh nhìn thân thương về sân khấu của chúng tôi để cùng chứng kiến giờ phút thiêng liêng hạnh phúc tuyệt vời với đôi vòng nhẫn cưới sẽ được gửi trao. Mời chú rể cô dâu hai em sẽ cùng nhau tiến lên phía trước hai bước và chúng ta hãy cùng trao cho nhau kỷ vật. Họ sẽ nguyện cùng bên nhau đến suốt cuộc đời này. Thu Vân thân mến, em hãy đặt bàn tay trái của mình lên bó hoa tươi thắm để đón nhận kỷ vật thiêng liêng từ chú rể. Xin mời. Chú rể hãy đặt một nụ hôn trên bàn tay tình yêu của cô dâu đi nào. Vỗ tay của quý vị chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho chú rể cô dâu. Còn bây giờ là chiếc vòng nhẫn cưới còn lại, cô dâu sẽ là người trao cho chú rể, gửi trao tình yêu thương của mình. Yêu em anh Lý sao trời, kết lên hoa cưới để mừng ngày tân hôn. Yêu em anh Lý cả dải ngân hà,
kết lên đôi vòng nhẫn cưới để chúng ta mãi mãi mặn mà và hạnh phúc bền lâu. Còn bây giờ đây, xin được mời chú rể cô dâu, hai em sẽ cùng nhau tiến lại gần với chiếc bánh kem ngọt ngào. Chúng ta sẽ cùng thực hiện những lát cắt trên tầng bánh đầu tiên. Tầng bánh đầu tiên mà cô dâu đang, chú rể đang cùng nhau cắt để thể hiện được tình yêu thương cũng như lòng biết ơn đối với công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ hai bên gia đình. Còn tầng bánh thứ hai, chú rể cô dâu của chúng ta muốn cảm ơn tất cả mọi người ngày hôm nay đã về đây chung vui và chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho Duy Khánh và Thu Vân. Còn tầng bánh dưới cùng với dòng chữ trăm năm hạnh phúc bạc đầu bên nhau, Khánh Duy, Thu Vân, họ sẽ nguyện cùng chung tay chia ngọt sẻ bùi. Và cũng kể từ giờ phút này đây, thì chú rể cô dâu của chúng ta sẽ nguyện cùng nhau vượt qua mọi gian nan thử thách, vượt qua mọi phong ba bão táp của cuộc đời. Và mời chú rể cô dâu hai em sẽ cùng nhau tiến lại gần với tháp ly rượu sâm banh hạnh phúc. Thưa quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang được chứng kiến những giây phút thật ngọt ngào trong tình yêu hạnh phúc của chú rể cô dâu. Với tay trong tay, vai kề vai, đề nghị Duy Khánh và Thu Vân hai em sẽ ghé sát lại đầu gần nhau hơn nữa và nở những nụ cười thật hạnh phúc hân hoan. Mọi người dành một tràng vỗ tay thật lớn để chúng ta cùng chúc mừng cho giây phút tuyệt vời này của chú rể cô dâu. Vâng, thưa quý vị và các bạn thân mến, đúng là tình yêu hạnh phúc là những niềm khao khát, những niềm mơ ước của các bạn trẻ, của các đôi lứa yêu nhau. Và ngày hôm nay đây, hôn nhân là cái đích đến mà mọi đôi lứa yêu nhau đều mong muốn đạt được. Và bây giờ đây, chú rể cô dâu của chúng ta đang cùng nhau rót đầy tràn với tháp ly rượu này, minh chứng cho một tình yêu hạnh phúc tràn đầy của Duy Khánh và Thu Vân. Đúng là hạnh phúc trên tay, hạnh phúc đong đầy. Niềm vui ấy, tình yêu ấy, chúng ta cùng dựng xây. Và mời chú rể cô dâu hai em sẽ cùng nhau tay đan tay uống ly rượu giao môi. Xin mời hai tay nâng chén xin thề đời đời kiếp kiếp nguyện thề bên nhau. Thưa quý vị và các bạn thân mến, rượu giao môi thắm môi bên người yêu cô dâu chiếc áo xinh tươi. Và chú rể ngày hôm nay uống rượu, có thấy rượu này ngon không? Ngon ạ. Rất ngon đúng không ạ? Không những ngon mà còn rất là ngọt ngào. Ở đây tôi tin chắc rằng chưa ai nhìn thấy chú rể cô dâu hôn nhau cả. Nhưng mà bây giờ để thể hiện tình yêu của mình, tình cảm của mình dành cho cô dâu, thì bạn có sẵn sàng dành cho cô dâu một nụ hôn trước sự chứng kiến của nhiều người thế này không? Chắc chắn rồi đúng không ạ? Bao nhiêu công phu chuẩn bị một cái khán phòng lộng lẫy trang hoàng, đèn nến, hoa lung linh như thế này, chỉ chờ đợi giây phút tuyệt vời này thôi. Tất cả các quý vị và các bạn thân mến, chúng ta hãy chuẩn bị giúp tôi một tràng vỗ tay lớn nhất từ đầu chương trình đến bây giờ. Sau 3 tiếng nếm của MC, sau những gì mà cô dâu chú rể họ dành cho nhau. Mọi người sẵn sàng chưa? 3, 2, 1, bắt đầu! Thưa quý vị và các bạn thân mến, anh Thành Đạt, anh ấy đang ngồi, anh ấy điều chỉnh hệ thống âm thanh ở phía dưới. Anh ấy có cho một cái bản nhạc nền rất là hay. Ca khúc được dịch sang lời Việt rằng là anh sẽ mãi mãi bên em. Kể từ giờ phút này đây, anh sẽ nguyện cùng em đi đến nơi chân trời và góc bể. Và chúng ta sẽ cùng tận hưởng niềm hạnh phúc hân hoan của tình yêu. Và một lần nữa xin được chúc cho chú rể cô dâu trăm năm tình viên mãn bạc đầu nghĩa phù thề. Chúc cho hai bên gia đình thông gia của chúng ta ngày một gắn kết keo sơn, đời đời bền chặt. Xin chân thành cảm ơn. Và bây giờ đây là những giây phút mà tôi xin được nhường lại cho các bác đại diện gia đình những người thân yêu của chú rể cô dâu sẽ trở về sân khấu để gửi trao những món quà thân thương cho chú rể cô dâu thay cho những lời chúc phúc tốt đẹp nhất cho ngày cưới. Xin được trân trọng kính mời. Xin được mời dì sẽ trao món quà cho các cháu. Vâng ạ, xin mời. Vâng ạ, cảm ơn tấm lòng của dì rất nhiều ạ. Vâng ạ, dì theo bên cạnh cô dâu, cháu dâu của mình để chụp ảnh. Vâng ạ, mọi người dành một tràng vỗ tay thật lớn với món quà của dì chú rể trao cho các cháu trong ngày cưới hôm nay. Xin cảm ơn người chị tuyệt vời. Cả nhà chúng ta nhìn vào máy ảnh để chụp ảnh một kiểu ảnh để kỷ niệm. Và
Vâng ạ, chú có hai món quà cho các cháu, tuyệt vời. Thay mặt cho chú rể cô dâu cảm ơn tình cảm của chú rất nhiều. Chúc chú cùng gia đình thật nhiều niềm vui, sức khỏe và hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Hạnh phúc trăm năm cho chú rể Khánh Duy và cô dâu Thu Vân của chúng ta trong ngày cưới. Xin được mời tất cả mọi người cùng xơi nước, xơi trà, thưởng thức hạt dưa bánh kẹo ngọt lành để chúc phúc cho chú rể cô dâu. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính mời tất cả các quý vị. Xin chân thành cảm ơn. Cuốn trên thay tiếng chim hót đầu ngày và yêu biển vàng. Tôi yêu đi cà phê buổi sáng con đường ngập lá vàng. Tôi yêu hương vị Tết ngày xưa mái tranh dưới hàng dừa và yêu trẻ thơ bước đường canh cà và yêu thương. Giấc ngủ không mộng mị mà tôi cũng yêu em. Cây lá tôi yêu những người già, tôi yêu những gì đến tự nhiên, những câu nói thành thật và yêu ngày nào. Tôi yêu mặc jean và áo trắng, yêu chân sóng ngày dài và tôi cũng yêu em. Và tôi cũng và đi rượu ngon. Tôi yêu trong nhà nhiều cây lá, tôi yêu những người già, tôi yêu những gì đến tự nhiên, những câu nói thành thật và yêu ngày nào. Tôi yêu mặc jean và áo trắng, yêu trăng sáng ngày rằm và tôi cũng yêu em. Và tôi bao la phần sống ta luôn giữa đời.
em sẽ mong có em lấp vần trời anh chuột lắng và được vui lên giao vui xuân về lót nước bao la mặt sông ta ươm giữa đời hãy chung một đèn em biết mưa rằng em lưng vẫn rồi anh chuốt lắng vàng đường vui đây bước thân ta tâm hồn lòng gió em ơi xây đời ước tương lai em ơi vui lên một lần nữa xin được cảm ơn tất cả mọi người đã trở về đây để dành tặng những ca khúc thật ý nghĩa chúc phúc cho chú rể cô dâu của chúng ta ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của các ông các bà các cô bác anh chị bên họ nhà gái ngày hôm nay đã bất chấp thời gian vàng ngọc trở về đây để cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc trăm năm với chú rể cô dâu. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên. Sao giữ em tay trong tay những yêu thương nồng say khi bên nhau làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin cảm ơn tình yêu và cho chúng ta một đêm phút giây còn mãi. Hát lên lời hát xin cảm ơn tình yêu dành cho chúng ta một đêm.
trao những phút tắm say ta trao cho nhau, giây phút khát khao hát cho tình yêu và xin cảm ơn tình yêu. Đêm hôm nay như mơ, bao nhiêu yêu thương ta trao cho nhau, giây phút khát khao hát cho tình yêu. Can you?
it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Em còn trách anh sao không tỏ tình, mà giờ đây em đeo trên ngón tay một lời yêu đắm say. Ngày cưới của anh và em có bao người tới đây chúc cho chúng ta hạnh phúc suốt đời. Mới hôm nào anh còn trách em mình không có tương lai, mà giờ đây giây phút bắt đầu cho những ngày mai. Ngày cưới của anh và em vẫn mong chờ, có hoa đứng trên áo anh dưới mây trời thiên thai. Ngày cưới là khi ta từ xa những giận hờn vu vơ, khi tình yêu đã lớn đã không còn ngây thơ, và ta biết đó những kỷ niệm mộng mơ. Ngày cưới người ta nguyện ước chung một tương lai, người ta mong ước riêng dành cho ai, người ta sẽ về bên nhau mãi mãi. Ngày cưới để đôi ta hạnh phúc, trái tim ta mừng vui, phút nguyện thề đắm đuối với chàng sao trên trời, thề tình yêu sáng trang câu chuyện đời sáng trang. Ngày cưới để ta sang ngắm xem đời còn thanh thang, để ta vun đắp mối tình trong sáng, ta không quên mang tình theo năm tháng. Khi ta từ giã những giận hờn vu vơ, khi tình yêu đã lớn đã không còn ngây thơ, và ta biết đó những kỷ niệm mộng mơ. Ngày cưới người ta nguyện ước chung một tương lai, người ta mong ước riêng dành cho ai, người ta sẽ về bên nhau mãi mãi. Để đôi ta hạnh phúc, trái tim ta mừng vui, phút nguyện thề đắm đuối với chàng sao trên trời, thề tình yêu sáng trang câu chuyện đời sáng trang. Ngày cưới để ta ra ngắm xem đời còn thanh thang, để ta vun đắp mối tình trong sáng, ta không quên mang tình theo năm tháng.
Anh qua đêm đồng
mãi mãi bên nhau. Em chưa đợi biết bao năm rồi, anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngọt cuối xa chia, hãy vững tin vào vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời, ta cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay em, hãy cầm tay anh, mình sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay. Em chưa đợi biết bao năm rồi, anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngọt cuối xa chia, hãy vững tin vào vai.
có dấu thề quý để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một hai ba yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bờ. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm. Mừng hôm nay có người
nay sóng gió sẽ về với mấy ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nói buồn. Dù thậm trong mắt em là ánh mắt của ai, nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời. Phải không em ơi?